vị và các bạn đã đến với chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK ngày hôm nay. Tôi là Phương Nhi, chuyên viên pháp lý của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK, và cùng đồng hành với tôi ngày hôm nay là chị Thúy Dương, chuyên viên pháp lý của công ty. Vâng, xin chào quý nhà đầu tư. Chắc hẳn quý vị cũng đã biết thì trong quá trình triển khai thực hiện dự án đầu tư, đôi khi vì một lý do khách quan hay chủ quan mà nhà đầu tư có thể phải tiến hành ngừng hoạt động của dự án. Trong trường hợp này, khi nhà đầu tư tự tiến hành thực hiện thủ tục để có thể hoàn thiện thủ tục một cách nhanh chóng, hiệu quả đúng pháp luật thì nhà đầu tư cần nắm được một số những lưu ý liên quan đến thủ tục này. Vậy trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giúp quý vị có cái nhìn rõ nét hơn về thủ tục ngừng hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, cũng như có thể nắm được một số lưu ý khi tiến hành thủ tục này. Trước khi đi vào chi tiết quy trình thực hiện thủ tục ngừng hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, thì chị Dương có thể giải thích ngắn gọn các trường hợp ngừng hoạt động dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, và cũng thêm nữa đó là giải thích các cái sự khác biệt giữa việc ngừng hoạt động và chấm dứt hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam được không ạ? Vâng, thì theo như quy định của luật đầu tư năm 2020 thì về cơ bản một số trường hợp sau đây sẽ dẫn đến việc dự án đầu tư bị ngừng hoạt động. Thứ nhất là trường hợp nhà đầu tư có nguyện vọng ngừng hoạt động dự án đầu tư. Thì trong quá trình triển khai hoạt động của dự án, đôi khi vì một số cái lý do khách quan hay chủ quan mà nhà đầu tư sẽ có nhu cầu cần phải ngừng hoạt động của dự án. Khi đó thì nhà đầu tư sẽ tiến hành thủ tục thông báo ngừng hoạt động dự án đầu tư tại cơ quan đăng ký đầu tư có thẩm quyền. Trường hợp thứ hai đó là khi cơ quan nhà nước ra quyết định ngừng hoặc là ngừng một phần hoạt động của dự án đầu tư. Cơ quan quản lý nhà nước sẽ dựa trên một số căn cứ sau đây để ra quyết định ngừng một phần hoặc là ngừng toàn bộ hoạt động của dự án đầu tư. Thứ nhất đó là để bảo vệ di tích, di vật lịch sử. Thứ hai đó là để khắc phục những cái sai phạm về môi trường hay là để đảm bảo các cái điều kiện về lao động. Thứ ba là theo bản án quyết định của tòa án hay là phán quyết của trọng tài. Thứ tư là nhà đầu tư không thực hiện đúng các nội dung được quy định trong quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư hay là trong giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, và nhà đầu tư đã có sai phạm nhưng lại tái phạm. Trường hợp thứ ba đó là Thủ tướng Chính phủ ra quyết định ngừng hoạt động của dự án đầu tư nếu như mà xét thấy dự án này có nguy cơ gây phương hại đến quốc phòng an ninh theo đề nghị của Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Và nhà đầu tư lưu ý rằng dự án đầu tư khi ngừng hoạt động có thể bị chấm dứt hoạt động của dự án trong các cái trường hợp như sau. Thứ nhất là trường hợp dự án đầu tư bị ngừng hoạt động do quyết định của nhà đầu tư hay là quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền, thì nếu như mà nhà đầu tư không có khả năng khắc phục các cái điều kiện ngừng hoạt động thì như vậy dự án sẽ dẫn đến bị chấm dứt hoạt động. Thứ hai là dự án đầu tư đã được thông báo ngừng hoạt động và khi hết thời hạn 12 tháng kể từ ngày thông báo ngừng hoạt động mà cơ quan đăng ký đầu tư không liên hệ được với nhà đầu tư hay là đại diện hợp pháp của nhà đầu tư thì như vậy dự án đầu tư cũng sẽ bị ngừng hoạt động. Nói chung thì khác với việc mà chấm dứt hoạt động dự án đầu tư, việc ngừng hoạt động dự án đầu tư sẽ diễn ra trong một khoảng thời gian nhất định, nó mang tính tạm thời và lúc này thì dự án đầu tư vẫn tồn tại trên thực tế. Tuy nhiên thì dự án đang trong trạng thái ngừng hoạt động, không được khai thác. Vậy thì có khi nào các cái dự án đấy buộc phải ngừng hoạt động mà không thuộc các trường hợp trên không ạ? Vâng, một trường hợp mà thường hay được nhắc đến đó là trường hợp bất khả kháng. Đây là những cái tình huống xảy ra khách quan không thể lường trước được và nhà đầu tư không có cái khả năng khắc phục được mặc dù đã áp dụng các cái biện pháp cần thiết cũng như là trong cái khả năng cho phép rồi. Và lúc này thì dự án đầu tư sẽ phải ngừng hoạt động. Trong trường hợp này thì nhà đầu tư sẽ được nhà nước miễn giảm tiền thuê đất trong cái thời gian phải ngừng hoạt động dự án đầu tư để có thể khắc phục được những cái hậu quả do trường hợp bất khả kháng gây ra. Rất cảm ơn những thông tin hữu ích mà chị Dương vừa mới chia sẻ với chúng ta. Thưa quý nhà đầu tư, đối với chủ đề thủ tục thông báo ngừng hoạt động dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam ngày hôm nay thì chúng tôi xin được phép đề cập đến trường hợp dự án hoạt động đầu tư ngừng hoạt động theo nguyện vọng và quyết định của chính nhà đầu tư. Và đối với thủ tục này thì sẽ bao gồm các bước thực hiện như sau. Bước thứ nhất là soạn thảo hồ sơ thông báo ngừng hoạt động dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, và bước thứ hai là quý nhà đầu tư nộp hồ sơ này tới cơ quan nhà nước có thẩm quyền, và bước thứ ba là sửa đổi và bổ sung hồ sơ theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền nếu cần thiết, và bước cuối cùng đó là tiếp nhận kết quả từ cơ quan nhà nước có thẩm quyền, đó chính là dự án đầu tư của nhà đầu tư sẽ chính thức ngừng hoạt động. Vừa rồi thì chị Phương Nhi đã khái quát các bước thực hiện thủ tục, và không biết là để soạn thảo hồ sơ thông báo ngừng hoạt động của dự án đầu tư thì chúng ta cần chuẩn bị những cái giấy tờ gì ạ? Vâng, về cơ bản thì khi nhà đầu tư có nhu cầu ngừng thực hiện cái hoạt động của dự án đầu tư của mình thì cần phải chuẩn bị các cái tài liệu cụ thể như sau. Thứ nhất là thông báo ngừng hoạt động dự án đầu tư của mình,
và thứ hai đó là biên bản họp và quyết định về cái việc dừng hoạt động đấy, và cuối cùng là các cái tài liệu và giấy tờ khác theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Các cái giấy tờ và hồ sơ như trên thì quý nhà đầu tư có thể nộp bản mềm hồ sơ thông qua mạng trực tuyến, sau đó là có thể nộp bản cứng tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền, cụ thể ở đây là Sở Kế hoạch và Đầu tư hoặc Ban Quản lý khu kinh tế, khu chế xuất, khu công nghệ cao và khu công nghiệp. Vâng, bên cạnh nội dung về thành phần hồ sơ mà chị Phương Nhi vừa trình bày thì chắc hẳn nhà đầu tư cũng quan tâm đến một số cái vấn đề phải lưu ý khi thực hiện thủ tục này, đúng không ạ? Vậy thì chị Thùy Dương có thể đưa ra một số lưu ý khi mà chúng ta thực hiện cái thủ tục ngừng hoạt động dự án đầu tư này cho các quý nhà đầu tư được không ạ? Vâng, thì liên quan đến thủ tục này, nhà đầu tư cần lưu ý rằng thứ nhất về thời gian thực hiện thủ tục ngừng hoạt động dự án đầu tư thì trong thời hạn 5 ngày kể từ ngày đưa ra quyết định, nhà đầu tư cần phải tiến hành thông báo đến cơ quan đăng ký đầu tư quản lý. Thứ hai, về việc phạt vi phạm khi mà nhà đầu tư quyết định ngừng hoạt động dự án đầu tư mà không thông báo theo đúng quy định của pháp luật, thì theo quy định tại nghị định 122 năm 2021 của Chính phủ quy định về việc phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kế hoạch và đầu tư, thì đối với hành vi không gửi thông báo về việc ngừng hoạt động dự án đầu tư trong thời hạn 5 ngày kể từ ngày đưa ra quyết định thì nhà đầu tư có thể bị phạt từ 30 đến 50 triệu đồng. Ngoài ra, nếu nhà đầu tư ngừng hoạt động thực hiện dự án đầu tư với tổng thời gian quá 12 tháng so với quy định pháp luật thì có thể bị phạt từ 70 đến 100 triệu đồng. Cảm ơn những lưu ý rất là quan trọng của chị Dương ạ. Vâng, kính thưa quý vị khán giả, chắc hẳn là từ đầu chương trình đến giờ thì quý vị cũng đã có được những cái nhìn rõ nét và toàn diện hơn về thủ tục thông báo ngừng hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam cũng như các bước cần thực hiện rồi, đúng không ạ? Và như thường lệ thì trước khi kết thúc chương trình thì tôi xin đọc một vài câu hỏi đã được gửi đến cho ban biên tập của chương trình để giải đáp một số vướng mắc của quý vị. Đối với câu hỏi thứ nhất như sau: nhà đầu tư có thể tạm ngừng hoạt động dự án đầu tư trong thời gian bao lâu và tôi sẽ phải nộp bao nhiêu bộ hồ sơ cho cơ quan nhà nước khi thực hiện thủ tục xin ngừng hoạt động của dự án đầu tư? Mong quý công ty giải đáp giúp, tôi xin cảm ơn. Về câu hỏi của bạn thì theo quy định tại Luật Đầu tư năm 2020, nhà đầu tư có thể ngừng hoạt động dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam nhưng không được quá 12 tháng. Trừ trường hợp là dự án của nhà đầu tư bị ngừng hoạt động theo bản án và quyết định của tòa án thì thời hạn tạm ngừng hoạt động đó sẽ được quyết định dựa theo bản án và quyết định đó. Và các quý nhà đầu tư cũng cần lưu ý là trong trường hợp cái bản án và quyết định của tòa án không ghi rõ thời gian thì không được ngừng hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài quá 12 tháng. Và khi thực hiện thủ tục ngừng hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, các quý nhà đầu tư sẽ phải nộp một bộ hồ sơ tới cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Tuy nhiên, để đề phòng trường hợp thất lạc hay thiếu sót giấy tờ thì quý nhà đầu tư cần chuẩn bị nhiều hơn một bộ hồ sơ. Xin cảm ơn câu trả lời của chị Phương Nhi ạ. Như tôi đã đề cập trước đấy thì nhà đầu tư cũng lưu ý rằng nếu như mà nhà đầu tư ngừng hoạt động dự án quá 12 tháng thì có thể sẽ bị xử phạt theo quy định của nghị định 122 năm 2021 của Chính phủ. Vậy sau đây tôi xin được phép đọc câu hỏi thứ hai. Kính chào công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK, xin hỏi nhà đầu tư phải tạm ngừng hoạt động của dự án đầu tư trong trường hợp bất khả kháng thì có được nhà nước bồi thường tiền hay không? Tôi xin cảm ơn. Chị Thùy Dương có thể giúp bạn khán giả trả lời câu hỏi này được không ạ? Vâng ạ, liên quan đến câu hỏi này thì trong trường hợp bất khả kháng, tức là những cái sự kiện tình huống xảy ra khách quan mà không thể lường trước được và không thể khắc phục được, mặc dù đã áp dụng các cái biện pháp cần thiết cũng như là trong khả năng cho phép rồi, ví dụ như các trường hợp thiên tai chẳng hạn, thì nhà đầu tư sẽ phải ngừng hoạt động thực hiện dự án đầu tư. Và trong trường hợp này thì Chính phủ sẽ hỗ trợ bằng việc miễn giảm tiền thuê đất trong quá trình ngừng hoạt động thực hiện dự án. Còn mọi mất mát liên quan đến lợi nhuận mong muốn của nhà đầu tư thì sẽ không được bồi hoàn hay là hoàn trả. Vâng, kính thưa quý nhà đầu tư, chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK với chủ đề thủ tục thông báo ngừng hoạt động của dự án đầu tư nước ngoài tại Việt Nam đến đây xin kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã dành sự quan tâm và theo dõi chúng tôi. Vâng, kính thưa quý nhà đầu tư, thì thông qua chương trình tư vấn pháp luật của chúng tôi ngày hôm nay, nếu quý vị có vướng mắc liên quan đến thủ tục thông báo ngừng hoạt động của dự án đầu tư hay cần tư vấn chuyên sâu và cung cấp các dịch vụ pháp lý liên quan đến lĩnh vực đầu tư hay các lĩnh vực khác như doanh nghiệp, tố tụng, dân sự hay xúc tiến thương mại, kế toán thuế thì có thể liên hệ với chúng tôi qua đường dây nóng 097 211 8764 hoặc qua email info@tlk.com.vn hoặc comment trực tiếp với video này, chúng tôi sẽ trả lời quý vị trong thời gian sớm nhất. Và ngoài ra thì TLK rất mong nhận được sự ủng hộ và đồng quý vị đừng quên nhấn like, chia sẻ video này, theo dõi kênh YouTube của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Chúng tôi sẽ trở lại với những chủ đề và những việc đa dạng hơn nữa. Xin chào.